về lòng an quê em rung lút ngàn bờ tre ru mát thấp thoáng trắng những cánh con. Kubota DC 70 các anh chị các bạn. Còn một cái ở xa xa nữa. Này đang ở cánh đồng Tân Trụ Long An.
Cái này mới qua sao mình thấy cái cảm giác nó xanh dữ, đá xanh, lúa chưa chín hết. Đón mà. Máy cắt có một cái máy cắt đây chạy xuống cắt dạp bà cái gì các bạn, cái này chắc là DC 70, cái DC 60, cái máy nhỏ chạy nó lắc như đầu nhiều. Cái kia này là chạy cắt cái đám kia. Chạy nó ghiêng một bên. Đó. Má ơi, nó nghiêng kìa. Đừng nói lầy cái. Lầy đám đuối á. Ngay chỗ đó cái mương rồi sao nó nghiêng. Lủi ra rồi. Vất vả. Rồi rớt lúa luôn, rồi ra luôn. Tem chạy 10 chạy vô gom. Tem